Mến chào các bạn. Video hôm nay là một bài chia sẻ thông qua cuốn sách kinh điển Tư duy nhanh và chậm của Daniel Kahneman, mang tựa đề Nên hay không nên tin vào trực giác. Mời các bạn cùng lắng nghe. Khi mới chập chững bước vào cánh cửa cuộc đời, rất nhiều người trong chúng ta tự hỏi rằng quyết định của mình thực sự đúng đắn hay chỉ là cảm tính nhất thời. Sau bao năm lận đận, chúng ta lại tự vấn rằng liệu những lựa chọn nhanh chóng ấy có dẫn chúng ta đến thành công hay là những sai lầm ngầm. Thời gian trôi nhanh như chó chạy qua cầu. Một lần nữa chúng ta lại cúi đầu suy tư. Nếu trực giác lừa dối chúng ta bấy lâu, liệu giờ có nên học cách tư duy chậm rãi hơn để thay đổi cuộc đời? Nếu bạn còn đang băn khoăn giữa những quyết định chóng vánh và những suy nghĩ sâu sắc, thì sau khi lắng nghe những bài học từ cuốn sách này, bạn sẽ tìm thấy đáp án riêng cho mình. Tư duy nhanh và chậm đã được xuất bản qua nhiều năm, được dịch ra hàng chục ngôn ngữ và thay đổi cách nhìn của hàng triệu người về chính bộ não của mình. Ở Việt Nam, cuốn sách này được ví như một bí kíp để hiểu rõ về bản thân, được các lãnh đạo như Trương Gia Bình, Chủ tịch FPT, khen ngợi vì giúp chúng ta phát huy năng lực tư duy. Sở dĩ nó có sức ảnh hưởng lớn đến vậy, bởi khi đọc, mỗi chúng ta đều thấy bóng dáng của chính mình trong những thí nghiệm và bài học mà tác giả chia sẻ. Cuốn sách kể về hành trình nghiên cứu của Daniel Kahneman, một nhà tâm lý học Do Thái, từng đạt giải Nobel Kinh tế năm 2002. Sinh ra trong một gia đình Do Thái, lớn lên giữa chiến tranh và khó khăn, Kahneman từng phục vụ trong quân đội Israel, nơi ông bắt đầu nghiên cứu về cách con người ra quyết định dưới áp lực. Cùng với người bạn thân Amos Tversky, ông đã thực hiện hàng loạt thí nghiệm kéo dài hơn 30 năm, khám phá ra hai hệ thống tư duy trong bộ não chúng ta. Đây là một nghiên cứu sâu sắc về trí óc, đơn giản nhưng thay đổi hàng triệu trái tim. Giống như hành trình của chính tác giả từ một chàng trai nổi loạn đến nhà khoa học vĩ đại. Tư duy nhanh và chậm cho chúng ta biết rằng nếu cuộc sống không hiểu rõ hai hệ thống tư duy, sẽ chỉ là một mê cung đầy sai lầm. Tất cả những ai bước chân vào đó, cả cuộc đời sẽ chỉ loay hoay tìm lối thoát mà thôi. Nếu bạn quá quan tâm đến cảm tính, thì sẽ chỉ bỏ lỡ cơ hội lý trí. Daniel Kahneman sinh ra ở Tel Aviv năm 1934, nhưng ông lớn lên ở Paris giữa Thế chiến thứ hai. Bố ông bị bắt giam vì là người Do Thái và gia đình phải trốn chạy. Những trải nghiệm ấy khiến ông nhận ra rằng con người thường ra quyết định dựa trên cảm tính, dẫn đến sai lầm. Lớn lên, ông học tâm lý và bắt đầu nghiên cứu, chứng minh rằng bộ não chúng ta có hai hệ thống. Hệ thống 1 nhanh cảm tính và hệ thống 2 chậm logic. Giống như câu tục ngữ Việt Nam, dục tốc bất đạt, tư duy nhanh đôi khi dẫn ta lạc lối. Trong cuốn sách, mỗi thí nghiệm đều là một bài học riêng. Nếu Kahneman từng nghi ngờ trực giác của chính mình, thì ngay cả những bác sĩ, nhà đầu tư cũng mắc sai lầm tương tự. Thế nhưng, vì rất nhiều lý do, trước áp lực thực tế, chúng ta thường gác bỏ lý trí và chỉ để lại tiếc nuối. Nhưng lý do ấy, dù là gì, vẫn nằm ở sự so đo giữa cảm tính và logic. Mà chính sự tính toán này đã làm mờ đi mong muốn ban đầu của bạn. Nếu chúng ta không có dũng cảm, không kiên định với lý trí, thì sẽ không bao giờ vượt qua vùng an toàn cảm tính. Kahneman đã phá vỡ vòng an toàn ấy. Ông một mình đối mặt với những thí nghiệm và lựa chọn con đường tư duy sâu sắc. Trong hơn 30 năm, ông học được rất nhiều về bộ não con người. Ông thấy rằng cảm tính giúp ta sống sót, nhưng cũng dẫn đến sai lầm. Cứ tưởng cuộc đời sẽ êm đẹp với trực giác, nhưng một lần nữa, giống như tín hiệu từ vũ trụ, qua các thí nghiệm, ông nhận ra rằng lý trí mới là chìa khóa. Giấc mơ hiểu rõ tư duy ấy có ý nghĩa gì? Ông gặp được Tversky, người bạn đồng hành, đã nói rằng đây chính là vận mệnh của ông. Thành công thực sự hấp dẫn, nhưng cuộc sống cảm tính thì lại thực tế hơn. Kahneman đã đắn đo, nếu theo đuổi lý trí, ông phải từ bỏ những niềm tin cũ. Giống bao người khác, ông cũng suýt lạc mất bản thân. Nếu quá quan tâm đến cảm tính, rất có thể bạn sẽ đánh mất điều thực sự làm nên quyết định đúng đắn. Bởi vì, giống như Kahneman nói, trực giác là hệ thống 1,
nhưng vận mệnh là những gì chúng ta suy nghĩ sâu sắc. Câu nói này lập tức khơi gợi niềm đam mê trong ông. Không phải ước mơ của ông là hiểu rõ bộ não để thay đổi thế giới sao? Kahneman đã làm theo tiếng gọi của lý trí. Một lần nữa, ông chọn con đường thực hiện sứ mệnh của mình. Bạn cần biết rằng, cú lừa ngoạn mục nhất của cuộc đời là khi bạn buông xuôi, cúi đầu trước trực giác và nói, đây là bản năng, mình phải chấp nhận. Nhưng thực chất là không. Vận mệnh không phải là điều khiến bạn hối hận. Vận mệnh phải là những quyết định cân nhắc. Người ta vẫn thắc mắc rốt cuộc sẽ hối hận với những quyết định cảm tính chưa kiểm soát hay những lựa chọn lý trí để làm. Theo nghiên cứu của Kahneman, đối với hầu hết những gì chúng ta làm theo trực giác, nếu thất bại thì chỉ hối tiếc ngắn hạn, rồi thời gian sẽ hợp lý hóa nó. Nhưng đối với những điều lý trí mách bảo thì chưa thực hiện, chúng ta sẽ nghiền ngẫm từng ngày, hối hận cả đời. Bởi vì chúng ta không thể hợp lý hóa nó và cũng không thuyết phục được mình. Có một câu tục ngữ, ăn quả nhớ kẻ trồng cây, nhắc chúng ta rằng đừng để cảm tính làm mất cơ hội suy nghĩ sâu. Ước mơ không chịu được sự chờ đợi và nó cũng sợ sự cảm tính. Cũng giống như thiếp cháy đỏ trong lửa, chỉ khi được tôi luyện kịp thời mới uốn nắn được. Một khi nguội đi, khó định hình hơn. Vì vậy, khi trực giác được khơi dậy, hãy hành động với lý trí ngay lập tức. Hãy thực hiện bước đầu tiên trong việc cân nhắc quyết định, trong khi nhiệt huyết còn. Cho dù cuối cùng không hoàn hảo, nhưng nỗ lực từng ngày, chúng ta vẫn thấy bản thân tốt hơn. Để dễ hình dung hơn, hãy cùng khám phá vài thí nghiệm nổi tiếng mà Kahneman đã thực hiện. Những bài học khiến hàng triệu người giật mình, nhận ra trực giác đôi khi lừa chúng ta. Những thí nghiệm này không chỉ là con số khô khan, mà còn là gương soi cho chính cuộc đời chúng ta, giúp ta nhận ra những cái bẫy ẩn náu trong tâm trí. Hãy tưởng tượng bạn gặp một cô gái tên Linda, 31 tuổi, độc thân, thẳng thắn, rất thông minh. Thời sinh viên cô ấy từng quan sát sâu sắc các vấn đề kỳ thị chủng tộc và bất bình đẳng xã hội. Bây giờ, bạn phải chọn điều nào có khả năng cao hơn. Linda là nhân viên ngân hàng, Bank Teller. 2B. Linda là nhân viên ngân hàng và đấu tranh cho nữ quyền, Feminist Bank Teller. Bạn nghĩ sao? Hầu hết chúng ta trong khoảnh khắc ấy sẽ chọn B vì nó nghe hợp lý hơn. Giống như bức tranh hoàn hảo về Linda, nhưng thực chất, điều đó vi phạm quy luật xác suất cơ bản. Khả năng Linda là nhân viên ngân hàng và feminist phải thấp hơn. Chỉ nhân viên ngân hàng thôi. Đây chính là cái bẫy của hệ thống 1. Tư duy nhanh, cảm tính, thích những câu chuyện đẹp đẽ thay vì logic lạnh lùng của hệ thống 2. Các bạn ơi, bao lần trong đời chúng ta đã chọn câu chuyện hay thay vì sự thật đơn giản, một công việc nghe uy tín hơn, một mối quan hệ hoàn hảo hơn, rồi cuối cùng hối hận vì không nhìn rõ xác suất thực tế. Nếu quá tin vào trực giác, cảm tính, chúng ta sẽ đánh mất cơ hội cân nhắc đúng đắn. Hãy dừng lại, hít thở sâu và hỏi, đây có phải là logic hay chỉ là cảm giác? Giống như câu ca dao, nhìn mặt mà bắt hình dong. Nhưng đôi khi hình dong ấy chỉ là ảo mộng. Tiếp theo, hãy thử nghĩ xem, bạn được hỏi dân số Thổ Nhĩ Kỳ khoảng bao nhiêu? Trước đó, ai đó vô tình nói một con số ngẫu nhiên. Ví dụ 65 triệu hay 10 triệu. Bạn đoán xem, những người nghe 65 triệu là ước lượng cao hơn hẳn so với nhóm nghe 10 triệu, dù con số ban đầu hoàn toàn vô nghĩa. Kahneman và Tversky đã làm thí nghiệm với bánh xe may mắn, dừng lại ở 10 hoặc 65, rồi hỏi về phần trăm quốc gia châu Phi trong Liên Hợp Quốc. Kết quả, nhóm neo 60 ước lượng trung bình 45%, nhóm neo 10 chỉ 25%. Con số đầu tiên dù ngẫu nhiên đã neo chặt lấy đầu óc chúng ta, khiến hệ thống thứ hai điều chỉnh không đủ. Trong đời sống, bạn đã từng bị neo chưa? Một mức lương đề nghị đầu tiên thấp, rồi dù đàm phán, bạn vẫn chấp nhận cao hơn chút xíu, nhưng vẫn thấp hơn giá trị thực. Hay mua nhà, thấy giá niêm yết cao, bạn nghĩ giảm 10% là hời, nhưng thực ra vẫn bị neo. Đừng để con số đầu tiên lừa dối. Hãy tỉnh táo, tìm thêm thông tin và tự hỏi, con số này có thực sự liên quan không? Hay chỉ là bẫy của trực giác? Như của nhân dạy, biết người biết ta, trăm trận trăm thắng. Nhưng nếu bị neo, ta sẽ thua ngay từ con số đầu.
Hai lựa chọn phẫu thuật: A. Phương pháp A, 90% bệnh nhân sống sót. B. Phương pháp B, 10% bệnh nhân tử vong. Hầu hết mọi người chọn A vì nghe sống sót tích cực, nhưng thực chất hai lựa chọn giống hệt nhau về xác suất, chỉ cách khung thông tin khác đi thôi. Tích cực thì ta thích, tiêu cực thì ta sợ. Kahneman chứng minh ngay cả bác sĩ có kinh nghiệm cũng bị ảnh hưởng. Các bạn thân mến, trong cuộc sống bao lần chúng ta quyết định dựa trên kết nối thay vì bản chất. Một sản phẩm giảm 50% giá nghe hấp dẫn hơn tăng giá gấp đôi rồi giảm về cũ. Hay khi chọn công việc lương cao nhưng áp lực nghe tệ hơn, cơ hội phát triển lớn dù thử thách. Đừng để khung cảm giác che mờ lý trí. Hãy lật ngược lại, xem xét cả hai mặt và chọn điều thực sự tốt cho mình. Giống như câu tục ngữ, nghe lời hay, bỏ lời dở. Nhưng đôi khi, lời hay chỉ là cách nói khéo léo. Bạn có sợ máy bay hơn ô tô không? Nhiều người sợ máy bay dù thống kê cho thấy ô tô nguy hiểm hơn gấp hàng trăm lần. Tại sao? Vì tai nạn máy bay được báo chí đưa tin rùm beng, hình ảnh kinh hoàng in sâu vào đầu. Những sự kiện dễ nhớ, sống động sẽ khiến ta đánh giá xác suất cao hơn thực tế. Câu tục ngữ Việt Nam, nghe một biết 10. Nhưng đôi khi bạn nghe một tai nạn, ta tưởng cả thế giới đầy rẫy nguy hiểm. Hãy cẩn thận, đừng để những ký ức nổi bật đánh lừa. Khi lo lắng, hãy dừng lại, tra cứu số liệu thực tế và để hệ thống 2 lên tiếng. Nếu không, chúng ta sẽ mãi chênh vênh giữa nỗi sợ hãi vô cớ, bỏ lỡ những cơ hội thực sự. Và một ví dụ thú vị nữa về neo đậu với bánh xe may rủi. Kahneman quay bánh xe dừng lại ở 10 hoặc 65, rồi hỏi về phần trăm quốc gia châu Phi. Kết quả cho thấy con số ngẫu nhiên ấy neo chặt ý nghĩ, khiến ước lượng lệch hẳn. Giống như trong đàm phán, con số đầu tiên bạn nghe sẽ neo chặt tâm trí, dù nó vô lý đến đâu. Các bạn ơi, cuộc đời đầy những cái neo như vậy. Một lời chê bai đầu tiên khiến ta tự ti mãi, hay một mức giá đầu khiến ta chi tiêu quá đà. Hãy nhận ra và buông bỏ, và để lý trí dẫn dắt. Như câu nói, biết thì thưa thốt, không biết dựa cột mà nghe. Nhưng đừng để cái neo đầu tiên làm trụ cột sai lầm. Những ví dụ này không chỉ là khoa học, mà còn là lời nhắc nhở rằng trực giác có thể là người bạn, nhưng cũng có thể là kẻ lừa đảo tinh quái. Hãy để chúng khơi dậy trong bạn mong muốn cân bằng giữa nhanh và chậm, giữa cảm tính và logic. Những vấp ngã từ cảm tính sẽ khiến bạn quyết tâm mạnh mẽ hơn trên con đường lý trí. Đâu phải việc gì cũng thuận buồm xuôi gió. Những thí nghiệm đầu tiên của Kahneman cũng vậy. Ông phải hứng chịu rào cản từ niềm tin cũ. Thứ nhất là lẫn lộn giữa xác suất và cảm tính. Thứ hai, ông gặp phải những kết quả bất ngờ, cứ ngỡ đúng nhưng hóa ra sai. Mới hôm qua tương lai còn sáng rực, giờ đây kết quả khiến ông suýt gục ngã. Ông nhớ mới đây thôi, còn tin vào trực giác, nhưng giờ chẳng còn gì. Ông cô đơn giữa những nghi vấn. Lúc này, ông nhớ tới lời của Fechner, khi quyết tâm, vũ trụ sẽ góp sức. Những lời này mang lại sự tự tin và can đảm. Ngày hôm sau, ông thu dọn và tìm kiếm cơ hội mới. Cuộc sống đôi khi giáng cú đánh, nhưng cũng mang hy vọng. Chỉ cần bạn có đôi mắt tinh tường, giỏi phát hiện vấn đề và sẵn lòng suy nghĩ sau. Kahneman tìm thấy lý thuyết viễn cảnh, nhưng ban đầu nó ế ẩm. Thông qua quan sát, ông đề nghị rằng phải xem xét tổn thất và lợi ích riêng. Khi ông chủ động áp dụng, không ngờ thu hút được giới khoa học. Thế là lý thuyết được công nhận. Nhưng ước mơ Nobel của ông phải vượt qua nhiều năm. Đâu phải 1-2 thí nghiệm là đủ. Trong quá trình sẽ có lúc tuyệt vọng nhất, đó là khi nỗ lực dài nhưng mục tiêu còn xa. Kahneman cũng đau lòng vì điều này, nhưng ông vẫn ở lại. Ông tập trung nghiên cứu. Đôi khi ông đưa ra một ý tưởng tuyệt vời, nhiều năm sau, ông kiếm được giải Nobel. Ông không chỉ học được tâm lý, mà còn thay đổi kinh tế học. Đối với người thực sự biết mình muốn gì, khó khăn không phải là cực hình, mà là thử thách trưởng thành. Buông bỏ cảm tính mới chạm tới bến bờ lý trí. Lúc này, Kahneman có hai lựa chọn.
Một là sống với niềm tin cũ, hai là tiếp tục theo đuổi lý thuyết mới. Ông chọn tiếp tục. Ông băng qua những tranh cãi, ông đến các hội nghị. Ở đây ông gặp nhiều đồng nghiệp. Ông yêu lý thuyết, ông muốn ở lại. Nhưng rồi ông nhận ra, từ bỏ cảm tính sẽ khiến ông hối hận cả đời. Vì vậy, ông tiếp tục con đường của ông. Những người đạt điều vĩ đại đều biết từ bỏ sự thoải mái tạm thời để theo đuổi lý trí thực sự. Động lực thực sự luôn đến từ sự sôi sục bên trong nội tâm. Kamen tiếp tục đối mặt với thử thách lớn. Ông bị chỉ trích, bị nghi ngờ, mất đồng nghiệp Tversky, nhưng ông không bỏ cuộc. Cuối cùng, khi nhận Nobel, ông vẫn không quên người bạn. Khi bạn thực sự có lý trí, dù khó khăn đến đâu, bạn cũng không bị đánh bại. Quá trình tư duy chậm sẽ khiến cuộc sống thú vị. Bạn sẽ trưởng thành, mạnh mẽ hơn, trở thành phiên bản tốt hơn của mình. Cũng giống như Kamen, ngay cả khi không có giải thưởng, hành trình của ông vẫn là kho báu. Cuộc sống không phải là những ngày chúng ta sống, mà là những ngày đáng để nhớ. Các bạn thân mến, xin hãy nhớ rằng khi trực giác, chúng ta nhất định phải kiểm chứng bằng lý trí. Đừng bao giờ từ bỏ, không ai ngăn cản bạn sống cuộc đời sáng suốt, ngoại trừ chính bạn. Bạn phải tin rằng mọi động lực đều đến từ bên trong chính bạn. Bạn phải tin rằng không có quyết định nào là không thể cân nhắc. Mong rằng tất cả chúng ta đều có thể đối mặt với trực giác. Thật sự trong trái tim, dũng cảm tiến tới lý trí, có trách nhiệm với quyết định của mình và làm cho cuộc đời tỏa sáng. Mình mời các bạn cùng thực hiện thử thách nhỏ này, chỉ 7 ngày thôi, nhưng có thể thay đổi cách quyết định để cuộc đời của bạn vẻ vang hơn. Mỗi ngày hãy làm ít nhất 3 điều sau. Thứ nhất, viết ra một quyết định cảm tính mà bạn từng ấp ủ, dù lớn hay nhỏ, và một bước nhỏ hôm nay bạn sẽ làm để kiểm chứng bằng lý trí. Thứ hai, dành 10 phút tĩnh lặng để lắng nghe trái tim và hỏi điều gì khiến bạn thực sự sáng suốt và ghi lại câu trả lời. Thứ ba, chú ý tìm ít nhất một việc làm mà bạn được nhắc nhở, một sai lầm nhỏ, một cơ hội cân nhắc và một câu nói khích lệ và cảm ơn nó. Sau 7 ngày, hãy quay lại video này và chia sẻ ở phần bình luận về hành trình tư duy nhanh và chậm của bạn. Đã có những điều kỳ diệu xảy ra với bạn rồi nhé. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Nếu bạn cảm thấy video ngày hôm nay có ích, hãy chia sẻ tới những người cần nó. Ủng hộ mình bằng một nút like. Nhấn theo dõi và bật chuông thông báo để đón xem những video mới nhất hàng tuần. Và nếu bạn có bất cứ cảm xúc hay suy nghĩ nào thì hãy chia sẻ ở phần bình luận dưới nhé. Cảm ơn các bạn. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.